xuồng đó là phá lắm không. Sáu kilo. Nắng quá, ngoài đó nắng quá mình quay cho mày nữa con. Con tuột ra gì không coi lại là không có tuột luôn. Chế cắn cái bịch ni lông chui ra không chui ra hết. Câu hai loại mồi vừa dế mà vừa trùng nữa. Qua cái lỗ này là năm chắc chơi năm chơi rồi nếu đang khoảng một tiếng nữa là qua cái lỗ cái cống kia là câu ngon. Tiếng nó qua nó tắm cái đang nước lớn nó không ăn, nó không có vô lại nó không ăn.
lớn. Nước này nhiều quá.